Ồ, cũng đang đào hố. Đào hố bằng nước. Cầu vồng đâu nhỉ, không thấy cầu vồng đâu hết nhỉ. Cầu vồng phải có gió, gió nó mới cầu vồng. Gió hơi ẩm rồi sao nữa, hơi ẩm sinh ra cầu vồng à. Ừ, đây là cái cầu vồng này.